Digibounce Genesis Cell đã quay trở lại. Ngày 1 tháng 4 năm 2022 là cơ hội vàng để các nhà đầu tư có thể sở hữu cho mình rất nhiều vật phẩm giá trị với mức giá siêu lời cùng các phần thưởng đi kèm siêu hấp dẫn. Nhanh tay truy cập digibounce.io để cập nhật những thông tin cực nóng về sự kiện này nha. Ikai là tựa game kinh dị góc nhìn thứ nhất. Đây cũng là sản phẩm đầu tay mà studio game độc lập Inflame vừa cho ra mắt trên Steam. Game đã có thời gian cho thử thông qua các bản demo kéo dài từ giữa năm 2020 và nhận được một số phản hồi tích cực. Sau thời gian chờ đợi, cho đến ngày 29 tháng 3 vừa qua, thì tựa game này mới chính thức đến tay game thủ. Ikai lấy bối cảnh Nhật Bản vào thời phong kiến không xác định cụ thể mốc thời gian, nên sẽ không có những phương tiện hiện đại. Bù lại, nó nhuốm màu sắc huyền bí của khái niệm yokai hay các loại yêu quái trong truyền thuyết của Nhật Bản. Người chơi sẽ vào vai vua nữ Shrine Maiden tên là Naoko, phục vụ trong một ngôi đền của người bác ruột. Ngôi đền nằm giữa rừng núi hoang sơ của Nhật Bản thời cổ xưa, nên có thể mô tả là cực kỳ đầy thơ mộng vào ban ngày nhưng vô cùng đáng sợ vào ban đêm. Bình yên trước cơn giông bão. Câu chuyện của chúng ta bắt đầu khi Naoko đã trở thành một thiếu nữ sau nhiều năm tu hành cùng người bác tại đền với vai trò vu nữ. Khoảng thời gian này, người dân trong làng gần đó truyền tai nhau một tin đồn về ác quỷ. Họ nói rằng một quỷ vương mới đã trỗi dậy và đang đi tìm một thứ gì đó ở trần gian. Nếu hắn tìm được thứ này thì sẽ mở được cánh cổng xuyên cõi giới, giúp hắn xâm nhập vào trần gian. Tin đồn này khiến dân làng trở nên hoảng loạn và lo sợ. Người bác với vai trò pháp sư cai quản ngôi đền quyết định sẽ đi xuyên rừng đi vào làng, làm phép bảo vệ để trấn an dân chúng. Ông chuẩn bị rời đi trước buổi tối, vì vậy đã nhờ Naoko vẽ giúp một số đạo bùa để mang theo sử dụng. Naoko không hề xa lạ với công việc này, vì nó vốn là một phần pháp sự của vu nữ, ngoài những việc làm lặt vặt như quét nhà, nấu cơm giặt giũ. Sau khi vẽ xong một số lá bùa, Naoko để lại cho bác và bắt đầu công việc quét dọn hàng ngày của mình. Cô bắt đầu chìm trong suy tưởng về những ngày thơ ấu sống tại đây. Cô có một người em gái tên là Haruka. Cả hai thường chơi bịt mắt trốn tìm trong sân đền. Naoko thường chơi giỏi hơn, khiến Haruka nghi ngờ cô ăn gian. Tiếng gọi từ miệng của ông bác làm cô choàng tỉnh và cũng nhớ ra rằng rất lâu rồi không còn thấy Haruka đến chơi nữa. Người bác rời đi trong khi trời vẫn còn sáng. Naoko quay sang công việc tiếp theo của mình là giặt quần áo. Cô ôm chậu quần áo từ trong hậu viện ra khỏi cổng đền rồi đi vào rừng. Từ đó có thể đi ra bờ suối để giặt đồ. Ngôi đền chỉ có 2 bát cháo ở, nhưng cô không ngại bỏ trống nó một thời gian để đi giặt giũ. Giữa rừng vắng chẳng có mấy ai đột nhập vào làm gì, mà đó lại là chốn linh thiêng, chẳng ai dám vào trộm cắp. Khu rừng rộng lớn có nhiều bức tượng cổ do người xưa để lại, mang nhiều hình dạng khác nhau. Có bức tượng tạc hình chồn Tanuki, có chỗ lại tạc 3 chú khỉ thông thái, không nghe, không nói, không thấy. Giữa rừng có một cây dù rách ai đó bỏ lại. Naoko nhặt lên và bất ngờ nhớ về quá khứ gia đình mình. Nhà cô từng có lúc rất nghèo khó. Bố cô là một samurai cấp thấp, phải đi làm công việc sửa dù cũ để kiếm thêm tiền nuôi gia đình. Nhưng sau khi bố được thăng chức rồi tham gia vào chiến trường thì lương bổng cũng khá hơn, gia đình trở nên sung túc. Công việc sửa dù đã trở thành một kỷ niệm gợi nhớ thời khắc khó khăn của cả nhà. Trở lại với thực tại, Naoko tiếp tục đi sâu vào rừng và phát hiện có một góc rừng bị biến đổi bất thường. Tại một gốc cây, có ai đó bày trí thành hình một bệ tế lễ dã chiến với những tấm chiếu trải vội trên đất, nến đốt sẵn và con dao găm còn bỏ lại. Naoko tò mò xem xét hiện trường, và khi cô chạm vào con dao thì điều gì đó làm cô gái ngã ra bất tỉnh. Cuộc xâm nhập của các yokai. Naoko tỉnh lại và nhận ra trời đã tối, và ai đó đã cắt máu của cô để làm một nghi lễ gọi yêu quái. Cô gái vội vã bỏ dở công việc giặt giũ để chạy ngược về ngôi đền thật nhanh, vì chắc chắn bọn yêu quái được gọi ra sẽ tấn công vào đó. Khi người bác vắng nhà thì ngôi đền thuộc trách nhiệm bảo vệ của Naoko. Đang gấp rút ngược đường trở về thì một cái mặt quỷ rơi xuống ngay trước mặt Naoko, khiến cô suýt bị nó đè chết. Đó chính là yêu quái Tsurube Otoshi, có hình một cái đầu quỷ chuyên nấp trên ngọn cây và lao xuống người qua đường. Thoát khỏi con quỷ hú hồn này, Naoko lại bị cản đường bởi một dàn lửa ma Nojukubi.
Đây là các đốm lửa tương tự như ma trời. Chúng cháy và tắt không theo một quy luật nào. Sau khi lách được qua bầy lửa cản đường, Naoko chạy vào cánh cửa chính của ngôi đền. Do chưa được ai thắp đèn nên ngôi đền giờ đây tối om, trông khá hung hiểm. Naoko liền chạy vào hậu viện, bắt đầu thắp đèn lên thì nhận ra cánh cửa dẫn ra sân được kéo mở, lộ diện một ma nữ áo trắng. Hình bóng này biến mất ngay sau đó, nhưng nó đủ để cho thấy các yokai đã lọt được vào bên trong đền. Cô gái liền chạy ra thư phòng, thắp đèn lên và tìm thấy một bức thư do người bác viết gửi cho một samurai nào đó. Theo đó, người bác này từ chối trao lại Naoko cho vị samurai dù có bao nhiêu tiền hay sức ép đi nữa. Ông quyết giữ Naoko lại lâu nhất có thể, đồng thời thông báo từ giờ sẽ tuyệt giao không liên lạc nữa. Naoko lúc này đã biết chắc yokai đang lang thang trong đền, nên cô cần phải tìm những vật bị nguyền rủa mà chúng ám vào. Chỉ có cách thanh tẩy những đồ vật đóng vai trò trung gian này thì mới đuổi được các yêu quái về nơi ở cũ của chúng. Khi bước vào chính điện, Naoko nghe tiếng thì thầm phát ra từ một ngăn tủ khóa. Rất có thể vật bị nguyền rủa đang được giấu bên trong. Cô nhanh chóng đi lên tầng trên của chính điện, là phòng trừ tà của người bác ruột. Nơi đây có một cái tủ chứa vật trừ tà chỉ có pháp sư mới được mở ra sử dụng. Naoko tạm thời không muốn đụng tới các đồ vật riêng của bác mình. Cô tìm thấy một số đồng xu trong một cái bát và cho rằng thế là đủ. Naoko trở xuống cửa chính điện, tung đồng xu vào hòm công đức, rồi lắc dây chuông đúng theo tục lệ. Một chiếc chìa khóa giấu bên trong quả chuông bị rơi ra và Naoko lập tức dùng nó mở ngăn tủ. Bên trong ngăn tủ có rất nhiều thứ, nhưng nổi bật là một chiếc mặt nạ kịch nô truyền thống. Khi cầm lên, chiếc mặt nạ này liền chuyển động rồi bị ám tà khí đang ngợm. Naoko ngay lập tức hiểu ra nó chính là thứ bị nguyền rủa. Cô nhanh chóng bỏ nó trở vào rồi đóng tủ lại. Là một vu nữ, Naoko hiểu mình cần một số bùa để thanh tẩy nó. Với hai tay không thì chẳng thể nào thắng được sức mạnh của yêu quái. Naoko chạy ngược vào phòng nơi mình vẽ các đạo bùa lúc sáng, tìm nghiêng mực và bút lông. Lúc này hành lang tối om bắt đầu mọc ra những cánh tay ma quái Manekute, như muốn chụp lấy cô kéo đi. Nhưng cuối cùng Naoko đã tìm đến được căn phòng đang cất giữ các thứ mình cần. Tuy nhiên sau khi lấy được bút và mực, cô không thể ngồi vẽ tại đây được vì có tiếng yêu quái đi lại phía bên ngoài. Cô gái liền cầm bút mực đi vào một căn phòng nhỏ kín đáo hơn, rồi bắt đầu vẽ ký hiệu trừ tà lên bùa. Lúc này con yêu quái bám vào chiếc mặt nạ đã lộ diện là một con Hikeshi Baba to đùng với cặp móng vuốt sắc nhọn. Naoko nhanh chóng mang lá bùa mới vẽ xong quay trở lại chính điện. Trên đường đi, cô phải liên tục ẩn nấp trước con yêu quái to lớn đang đi lùng sục khắp nơi để tìm mình. Cuối cùng Naoko đã đến được chiếc tủ và nhanh chóng lôi cái mặt nạ ra, dán lá bùa lên đó. Lá bùa linh nghiệm ngay lập tức khiến chiếc mặt nạ tan hết tà khí và trở về màu trắng nguyên bản. Hikeshi Baba cũng vì thế mà bị tiêu diệt. Đó không phải là con yêu quái duy nhất. Naoko thừa biết rằng còn nhiều con khác cũng đang lang thang trong đền thờ, nhờ vào những vật bị nguyền rủa còn giấu ở những nơi khác. Đúng lúc này, cô nghe tiếng cầu nguyện trong sân vườn. Giữa sân là một người đàn ông mặc áo pháp sư, đội mũ, dáng vẻ trông rất quen thuộc. Naoko nghĩ rằng người bác có lẽ đã cảm nhận thấy bất thường nên nhanh chóng trở về thay vì đi tiếp vào làng. Tuy nhiên, khi cô chạy đến gần thì nhận ra điều đáng ngờ. Người bác xoay mặt lại hoàn toàn không có mắt mũi. Bù lại, trên đầu, bên dưới cái nón là một cái miệng to. Đó chính là con yêu quái Nozuchi, một con sâu lớn có khả năng giả dạng thành hình người nhưng không thể giấu được cái miệng rộng của mình trên đỉnh đầu. Con yêu quái này liên tục rượt đuổi khiến Naoko phải bỏ chạy để giữ lấy mạng. Sau khi bỏ chạy qua hàng loạt căn phòng, Naoko bị dồn vào một căn phòng cụt. Nhưng cô nhanh trí dùng bùa trấn cửa vào, không cho quái xâm nhập. Trong lúc bị kẹt bên trong, cô gái phát hiện ra dưới sàn có một cửa sập bí mật bị khóa. Cô nhanh chóng tìm được cách mở khóa dựa theo các gợi ý sắp xếp trong phòng. Cửa sập đưa cô gái xuống một hang động ngay bên dưới điện thờ. Thật may, bên dưới có dấu tích của người ở và có cả một cái đèn lồng dùng để soi đường đi. Naoko dùng chiếc đèn lang thang trong các ngóc ngách, trong khi Nozuchi cũng đánh hơi thấy sự hiện diện của cô và lần mò xuống truy đuổi. Naoko chạy thoát ra một căn phòng có vẻ là một cái hầm bỏ hoang, bên trong có một miệng giếng cổ.
Ở gần miệng giếng là một bộ trang phục trắng dính máu, còn trên thành giếng là một túi xách trông rất quen. Đó chính là túi xách mà ông bác mang đi lúc chiều. Nó vẫn còn đầy đủ mọi thứ, có nghĩa là bác của cô chưa bao giờ tới được làng mà đã bị giết chết ở đây. Khi đưa tay lấy chuỗi hạt của pháp sư mà người bác cất trong túi xách thì Naoko vô tình làm rơi túi xuống giếng. Bên trong túi xách có chứa một chìa khóa mở cửa, nên cô gái đành phải mang vội sợi dây chuyền trừ tà lên cổ, rồi đu theo sợi dây gầu múc nước đi xuống lòng giếng. Sợi dây quá cũ nên bị đứt ở đoạn giữa, khiến Naoko rơi thẳng xuống dưới. Bên dưới giếng là xương của nhiều yêu quái, cho thấy đây là một cái giếng trừ tà. Theo dân gian kể lại thì mỗi 100 năm khi các yêu quái hùng mạnh bị tiêu diệt thì xác bị ném xuống đây để chúng không bao giờ thoát ra hại người được nữa. Naoko nhanh chóng nhặt được chìa khóa trong chiếc túi và nhận ra thành giếng có một khe nứt. Cô có thể dùng các thanh tre cắm vào đó làm bậc thang trèo lên. Sợi dây chuyền trừ tà tác động lên các bộ xương yêu quái khiến chúng chuyển động, trông khá rùng rợn như được hồi sinh. Naoko đành phải nén sợ hãi mà đào bới đống xương, tìm những thanh tre để làm bậc thang trở về. Cô gái nhanh chóng trèo lên miệng giếng rồi mở cửa thoát khỏi căn hầm. Cô lại trở về khu rừng quen thuộc và phải đi một đoạn dài để trở về cổng đền. Con quái Nozuchi tiếp tục quần thảo trong rừng để tìm cô. Naoko phải rón rén men theo các bụi rậm với sự soi sáng của các bầy đom đóm để trở về nhà. Về đến sân đền, cô nhận ra trong bể nước có một vật đáng ngờ. Đó chính là vật bị nguyền rủa giúp con Nozuchi xâm nhập. Naoko nhanh chóng trở về căn phòng nhỏ, vẽ thêm một lá bùa trấn yêu, rồi quay ra dán nó lên vật trong bể nước. Con quái Nozuchi đã thua trong cuộc rượt đuổi và bị tiêu diệt. Naoko thở phào rồi quay vào khu nhà, nhưng cô nhận ra sự xuất hiện của những con nhện. Cả ngôi đền nhanh chóng bị bao phủ bởi một lớp tơ nhện. Tất cả các phòng đều bị giăng tơ. Cùng lúc đó, một cô gái di chuyển ẩn hiện trên các dãy hành lang như đang tìm kiếm Naoko. Đó chính là ma nữ nhện Jorogumo. Một lần nữa, Naoko lại phải chạy trốn kẻ địch có vóc dáng cũng như nhan sắc hot một cách chết người, đúng nghĩa đen. Cô vu nữ sau đó tìm thấy trong sân có một cái kén lớn, bên trong treo một loạt các cây đàn biwa. Naoko đã tìm ra trong số đó có một cây đàn là vật bị nguyền rủa gắn với Jorogumo. Cô gái lại một lần nữa vượt qua sự lùng sục của kẻ địch, trở về phòng, vẽ một lá bùa trấn, rồi quay trở lại dán đúng vào cây đàn bị nguyền rủa. Yêu quái thứ ba là Jorogumo bị thanh tẩy khỏi ngôi đền. Tuy nhiên, Naoko vẫn cảm thấy tà khí chính trong đền vẫn tồn tại, và chúng không giống ba con yêu quái mà cô thanh tẩy được. Nó là một cái gì đó rất khác. Câu chuyện bắt đầu sáng tỏ. Naoko bắt đầu đi xung quanh ngôi đền, cố tìm ra cái mà cô đang lờ mờ cảm nhận được. Khi đi ngang qua ao nước trong vườn, cô thấy một con hạt giấy phát sáng đang đậu trên ống tre dẫn nước. Cô gái đến gần thì con hạt cất cánh bay đi. Naoko tiếp tục đi theo con hạt giấy phát sáng. Nó dẫn cô qua vài nơi, rồi đến một căn lầu hóng gió ngoài sân. Nơi đây có một số vỏ sò có vẽ tranh bên trong làm lưu niệm được ai đó bày ra. Những vỏ sò khiến Naoko chợt nhớ đến câu chuyện của mình. Cha của Naoko là một samurai, nên theo truyền thống ông cần một người con trai nói giỏi. Tuy nhiên, ông chỉ có hai cô con gái là Naoko và Haruka. Điều này khiến ông phải có một quyết định theo truyền thống là chọn một chàng rể cũng thuộc tầng lớp samurai để kế thừa hương hỏa và danh hiệu của gia tộc sau khi ông qua đời. Ông đã sắp xếp hôn sự cho Naoko với một samurai triển vọng với kỳ vọng đưa người này lên làm trưởng tộc đời kế tiếp. Naoko phản đối việc này, nhưng cha cô kiên quyết thực hiện. Con hạt giấy tiếp tục bay thêm nhiều chặng nữa trước khi dừng hẳn ở khu vực phòng tắm. Naoko nhặt nó lên và thấy đầu của nó bị cắt ngang kèm theo vết máu như bị chém. Con hạt giấy biểu tượng của sự may mắn và trường thọ đã bị chặt đầu. Naoko định quay ra ngoài thì cửa phòng đóng sập lại. Rõ ràng có cái gì đó không ổn trong căn phòng này. Cô gái quan sát kỹ các ngóc ngách thì bất ngờ bộ quần áo treo trên sào lao vào cô. Naoko tỉnh lại thấy mình đang ở một ảo cảnh kỳ lạ với một căn phòng hình chiếc mũ sắt samurai khổng lồ. Khi tiến vào trong, cô thấy nó có một chiếc bàn đặt ở giữa, trên đó là một bức thư. Nội dung thư là câu trả lời của samurai với người bác ruột của cô.
Vì samurai cực lực phản đối việc người bác che giấu Naoko và dùng tôn giáo để ngăn cản cô thực hiện cuộc hôn nhân được hứa giữa gia đình và samurai này. Anh ta nặng nặc đòi lại vợ và cảnh báo rằng nếu không thể đạt được thỏa thuận về việc trả Naoko về, anh ta sẽ kiện lên cấp cao hơn. Anh ta sử dụng thân thế samurai để yêu cầu lãnh chúa tài trợ cho ngôi đền này cắt tiền chu cấp. Naoko chợt nhận ra cái bóng của mình là một người đang mặc giáp trụ của chiến binh samurai. Cô quay ra phía ngoài thì nhìn thấy có một người phụ nữ đang quỳ phía trước cửa, dáng vẻ như đang cầu cứu. Nhưng khi cô chạy đến gần thì hình ảnh người phụ nữ đó vỡ tan. Naoko tiếp tục rơi vào một ảo cảnh khác. Lần này là một căn phòng ngủ với nhiều chai rượu nằm ngổn ngang. Mặc dù không có ai, nhưng diễn biến bên trong căn phòng thể hiện qua các dấu chân và đồ vật di chuyển như đang cố kể một câu chuyện. Đó là có hai người, một đi chân đất và một mang dép. Người mang dép có vẻ đang đuổi đánh người đi chân đất và phá phách đồ đạc. Cửa phòng dẫn ra một mê cung với các ô cửa giấy bị rạch để lộ ra những con mắt bí ẩn. Chúng là các yêu quái Mokumo Kuren, chuyên nhìn qua những khung cửa giấy bị thủng lâu ngày không có người vá lại. Trong mê cung còn rơi lại một mảnh áo, nó mang ký ức của một người phụ nữ kể về việc bị chồng bạo hành về mọi mặt. Cô ta chỉ còn cách cam chịu và cố quen với những ngược đãi. Naoko nhặt được một thanh kiếm và sau đó tìm đến được căn phòng trung tâm của mê cung. Đây là một căn phòng khách có bếp lửa. Cách bài trí nội thất cho thấy chủ nhà sống khá sung túc. Cô gái cầm lấy bầu rượu trên bàn, uống say, rồi rút kiếm ra, đập phá đồ đạc trong phòng. Người phụ nữ lúc nãy tiếp tục kể về cuộc sống của gia đình mình. Người chồng thường xuyên uống say rồi đánh đập, trong khi cô ta phải lau dọn nhà cửa cật lực như một nô tỳ. Cuộc sống của cả hai ngày càng bức bối hơn, tưởng chừng sẽ có lúc đổ vỡ. Naoko tiếp tục rơi vào một ảo cảnh khác. Cô thấy mình đang tiến đến một người phụ nữ đang quỳ phục dưới sàn nhà. Cô ta đang sợ hãi che mặt, còn bản thân Naoko thì lạnh lùng rút kiếm ra. Một nhát chém bị giáng thẳng vào cổ của người phụ nữ, giết chết cô ta ngay lập tức. Naoko choàng tỉnh, thấy mình đã trở lại khu nhà tắm. Cô chạnh lòng nghĩ về người phụ nữ trong ảo cảnh và cho rằng có thể đó cũng là hoàn cảnh của cô nếu lấy người samurai hứa hôn kia. Trong khu nhà bắt đầu có những dấu chân máu, nó dẫn Naoko đến thư phòng và trên bàn xuất hiện một bức thư. Đó là lá thư cầu cứu của Haruka gửi cho Naoko. Trong đó viết rằng chồng của Haruka luôn say xỉn đánh đập cô. Anh ta ngày càng hung hăng hơn. Ban đầu chỉ là đập phá đồ đạc, nhưng rồi sau đó chuyển sang đánh đập trực tiếp Haruka. Naoko may mắn được người bác mang đi giấu dưới dạng một phụ nữ nên thoát khỏi vụ hứa hôn, nhưng lại không thể cứu được Haruka. Ban đầu cô hy vọng Naoko sẽ trở về cứu mình, nhưng dần dần cô trở nên tuyệt vọng. Giờ đây cô chỉ muốn gặp lại người chị Naoko của mình mà thôi. Đọc hết bức thư, Naoko lập tức hiểu ra người phụ nữ trong ảo cảnh đó chính là em gái Haruka của mình. Haruka có lẽ đã chết dưới tay của người chồng bạo hành và biến thành Yurei. Đây là một yêu quái vốn là oan hồn của một phụ nữ. Khi bị chết một cách tức tưởi, họ sẽ không siêu thoát được mà đi theo kẻ giết mình hoặc người thân yêu của mình. Họ sẽ đeo bám mãi cho đến khi nào được siêu độ. Đúng lúc này, Haruka liền ra tay và đưa Naoko về trò chơi bịt mắt trốn tìm thời còn nhỏ. Lần này thay vì đi tìm đứa em gái thì cô phải đi tìm thanh kiếm đã giết chết Haruka. Cô gái tiếp tục thắng trò chơi như ngày xưa và nhận được món vật này. Naoko hiểu rằng cần phải làm phép để cứu lấy Haruka. Cô quyết định sử dụng các món của người bác cất giữ trong tủ phía trên chánh điện. Naoko mở tủ, dùng món pháp khí soi với ánh đèn để làm lộ phần ẩn của bức tranh trên tường. Tiếp đó, cô dùng bút lông vẽ các chữ chú thuật lên cả hai phần của bức tranh. Haruka liên tục quấy nhiễu khiến việc vẽ chữ gặp nhiều khó khăn, nhưng cuối cùng nghi thức cũng đã hoàn tất. Naoko liền sử dụng thanh kiếm để giết chết Haruka, cắm vào một trong hai cô gái trong bức tranh. Oan hồn của Haruka hiện hình với vết chém trên cổ, định ngăn chặn nhưng không kịp nữa. Naoko thấy mình đang ngồi viết thư trong một căn phòng. Xa xa có tiếng bước chân đang tiến đến cửa phòng. Cô vội vàng ký tên cuối thư là Naoko, nhưng sau đó xóa đi và ký lại thành Haruka. Cánh cửa bật mở và màn hình tối đen lại.
Lý giải về hành động của Naoko. Qua cốt truyện trên, bạn sẽ cảm thấy kết thúc cũng như diễn biến câu chuyện của Naoko rất rời rạc và khó hiểu. Chính vì vậy, Mọt sẽ tóm tắt lại cốt truyện theo một cách dễ hiểu nhất cho bạn nhé. Naoko và Haruka sinh ra trong một gia đình samurai cấp thấp. Gia cảnh nghèo khó khiến ông bố phải làm thêm công việc sửa dù để có tiền cho gia đình sống qua ngày. Sau đó ông tham gia quân đội và nhân cơ hội chiến tranh nổ ra đã thu được không ít chiến lợi phẩm sau khi lập nhiều công trạng. Gia đình trở nên khấm khá và có địa vị nhất định trong tầng lớp samurai. Từ đây, ông bố lại có một mối lo khác, là với gia thế như thế này, họ cần một người đàn ông làm chủ gia tộc sau khi ông qua đời. Chính vì không có con trai nên ông đành phải hứa hôn con gái lớn là Naoko cho một samurai khác với mục đích mang người này về làm trưởng tộc theo kiểu ở rễ. Naoko dù muốn hay không cũng phải phục tùng người chồng này, bởi một gia tộc samurai chỉ có tiếng nói trong cộng đồng khi gia chủ là đàn ông. Bác của Naoko lại không ủng hộ điều này nên mang cô vào đền của mình và huấn luyện trở thành một vu nữ. Vì các luật lệ của tôn giáo nên người samurai không thể đòi vợ. Bởi giờ đây cô đã trở thành một vu nữ và đang phụng sự thần linh. Cuối cùng anh ta phải lấy em gái của Naoko là Haruka để tiếp tục trở thành trụ cột của gia tộc. Chính việc bị mất vợ phải lấy cô em thay thế khiến cho vị samurai trẻ tuổi cảm thấy mất mặt. Anh luôn sống trong nỗi ám ảnh mình là kẻ kém cỏi đến mức vợ sắp cưới thà vào đền tu hành cũng không muốn kết hôn với mình. Sự ám ảnh tích lũy lâu ngày dần trở thành một nỗi nhục nhã khiến vị samurai phải mượn rượu để quên sầu. Ma men dẫn lối, cuối cùng những uất ức không thể nói ra khiến anh ta trở thành một kẻ nghiện rượu, vũ phu. Sau đó, mọi nỗi uất hận của anh ta đều trút lên đầu Haruka, tội nghiệp. Cho đến một ngày, khi cơn tức giận lên đến đỉnh điểm, tên samurai say xỉn đã chém chết Haruka để thỏa mãn lòng hư vinh hèn mọn của hắn. Bị ngược đãi trong thời gian dài, này là còn chết oan ức khiến linh hồn Haruka không thể siêu thoát. Cuối cùng, cô phải biến thành ma nữ Yure để quay lại tìm Naoko. Tuy nhiên chị gái lại đang sống trong ngôi đền thiêng liêng nên Haruka không còn cách nào để tiếp cận. Phải chờ đến lúc Naoko lộ sơ hở khi đi vào rừng giặt quần áo đúng thời điểm người bá không có trong đền thì Haruka mới xâm nhập được qua cái bẫy tế đàn trong rừng. Naoko sau khi hiểu ra câu chuyện thương tâm của em gái đã làm phép hoán đổi bản thân cho Haruka ngay tại thời điểm trước khi em gái bị gã chồng chém chết. Cô ký tên trong bức thư là Naoko theo thói quen, nhưng lại chợt nhớ mình đang đóng vai của Haruka nên vội xóa đi và ký lại. Naoko đã chấp nhận đổi vị trí cho em gái để giúp Haruka không chết oan, còn bản thân đón nhận kết cục vốn dành cho mình. Trong cuộc hôn nhân sắp đặt đó, lẽ ra Naoko phải nhận trách nhiệm ngay từ đầu và chết dưới tay cả chồng vũ phu thay vì đứa em gái Haruka vô tội. Và đó là Ikai, câu chuyện về ngôi đền thiên tràn ngập yêu quái. Mọt cho rằng thứ đáng sợ nhất không phải là lũ yêu ma. Nhà sản xuất chỉ mượn tâm linh làm cái cớ để dẫn đến một câu chuyện muôn thuở. Đó là lòng người. Phải, chính là lòng người mới là thứ đáng sợ ở đây. Người chồng sát nhân ra tay với cô vợ không mong muốn vì giận người vợ cưới hụt. Người cha lúc nghèo thì bận rộn lo cho gia đình, rồi đến khi khá lên tí thì rảnh quá tìm cách phá nát chính gia đình bằng việc ép gả con mình vào tay một thằng ất ơ mà ông ta cho là tốt. Đó là những chi tiết mà Mọt tôi động lại qua Ikai. Cũng là kinh dị nhưng là kinh sợ trước những hủ tục, cách suy nghĩ dị hợm, gia trưởng được khắc họa qua game hơn là mấy con yêu quái. Còn anh em nghĩ sao? Hãy cho Mọt biết dưới phần bình luận nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần với những câu chuyện tiếp theo. Game đang cảm nghiệm